Bài này nghe chắc không ai hiểu luôn quá. Coi lyric cũng hiểu luôn. Nhưng mà đó là âm nhạc. Hay nhưng mà vẫn phải kỹ lyric nha. Lyric vẫn phải hay nha. Yeah. Thâm như màu tím, đông lạnh như loài chim không cánh với đầu ti lóng lánh à. Thâm như một khi sống đánh như là nho bị úng như thằng chó bị khùng nè à. Thâm như là màu mất sắc, thấm mất sắc buồn quanh mắt như là vần anh bắt. Anh không chắc là nó có nghĩa gì, nhưng anh chắc là em sẽ không tắt. Anh kiếm tiền từng đồng, họ kiếm tiền từng đống, lời anh viết từng dòng, vai họ diễn từng đống, kiếm mấy cái quạt thổi phồng cái tôi đứng ra làm màu chỉ là tồi cái phong, quạt cho nó thâm nhưng có ai hiểu không, lái qua lái lại cho có độ thái thông, quạt rất nhiều tại sao tiền không lạnh, cũng như mưa ngoài trời tại sao liền không tạnh, viết rất nhiều thôi thì đành không luyện, nhưng mà nếu lỡ rồi thôi sống lành không điện, rap không hiểu tại vì không cho hiểu nên đừng cố giải mã chỉ mất công cho xỉu, tài không trọng giống như tâm không động, lượng buổi chiều luôn cho bầu trời trong xanh. Yeah, không ai hiểu gì hết.